Cái vỏ bánh nó rất là mềm luôn rồi nè. Nóng hổi luôn. Trứng cút. Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cách làm bánh bao thỏi vàng. Cách làm này thì cũng rất là dễ luôn. Đầu năm á, mình làm bánh này mình dâng cúng á, nhìn thấy rất là đẹp luôn á. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích á, thì mình cùng làm nha. Ở đây mình có 300g bột mì đa dụng, 50g bột bắp. Thành phần nguyên liệu thì mình sẽ để ở bên dưới video trong phần mô tả để cho cô bác, anh chị dễ chuẩn bị nha. Mình có một gói men. Men này á, một gói là 6g. Men khô á, men này không có cần phải kích hoạt. Mua loại men làm bánh mì gì nè. Một gói gì là 6g á. Mình cho men vô trong bột luôn. Cô bác anh chị mình phủ cái bột lại để cho cái men này nó không có bị đụng với cái muối á. Mình xíu xíu muối, tí xíu thôi. 75g đường. Mình cho vô luôn. Mình trộn tất cả cái hỗn hợp khô này lại. Mình có 70ml sữa tươi không đường. Mình cho 70ml sữa tươi không đường vô trước nha. Mình có thêm 130ml nước lạnh. Nước lạnh này thì cô bác cho một muỗng cà phê bột nghệ vô để mình tạo cái màu vàng cho cái bánh á. Cô bác làm bột nghệ hoặc là màu thực phẩm cũng được. Mình cho vô trong bột để trộn nha. Mình cho từ từ vô. Mình dùng tay để mình nhồi cho cái khối bột này nó mịn lại. Nếu như nhà cô bác anh chị mình có cái máy nhồi á, thì nó tiện hơn ha. Còn không có thì mình nhồi bằng tay. Cái bánh này thì cũng dễ làm lắm. Cô bác anh chị nhồi khi nào mình thấy hết cái bột khô thì mình sẽ cho 20ml dầu ăn vô. Dầu ăn hoặc là mỡ cũng được nữa nha. Mỡ heo á. Mình nhồi lại cho cái khối bột này nó đều lại. Khi mình cho dầu vô á, mình nhồi á, mình thấy cái cục bột của mình nó không có còn cái lớp dầu ở bên ngoài cục bột gì nữa là được nha. Cục bột của mình bây giờ nó đã mịn gì nè. Nó chỉ mịn thôi chứ không có cần phải kéo cái màng mỏng đâu. Vậy thì mình sẽ đậy lại, mình để cho bột nghỉ 30 phút nha. Mình đang chờ ủ bột thì mình sẽ đi làm nhân. Ở đây mình có 200g thịt gà xay. Mình làm bằng thịt gà, không có làm bằng thịt heo. Nhân này thì tùy theo cô bác anh chị mình thích nhân làm như thế nào thì mình làm như thế đó nha. Ở đây thì mình làm 200g thịt gà xay nè, với 2 cái nấm hương, một dắt bún tàu nhỏ. Mình có thêm trứng cút tí xíu nữa thì mình gói vô trong nhân á. Giờ thì mình sẽ nêm gia vị vô. Cho một miếng tỏi xấy, tí xíu đường, tí xíu xêu muối, một chút dầu hào, tí xíu dầu mè. Mình thích để dầu mè vô cho nó thơm á. Một chút tiêu xay, một chút hạt nêm. Mình trộn tất cả cái phần hỗn hợp này lại. Bánh bao thì rất là nhiều loại nhân luôn. Làm nhân ngọt nè, nhân thịt gà, nhân xá xíu, nhân thịt heo. Mấy hôm nay thì mình không có ăn thịt mỡ, cho nên nó là mình ăn phi lê gà. Trộn lại như vậy là được. Mình cho tí xíu dầu mè vô nó rất là thơm luôn á. Bột mình đã nghỉ được 30 phút rồi. Bây giờ thì mình sẽ đi tạo hình bánh nha. Mình cho tí xíu bột khô xuống dưới cái miếng chải gì nè, để cho cái bột của mình nó không bị dính. Mình tạo hình bánh thì mình không có đeo bao tay được, cho nên nó làm mình để tay không.
mình sẽ chia cái bột này ra, mình chia làm 10 cái bánh nha. Bột này mình nhồi xong mình ủ mình cân lại là 630g. Bây giờ thì mình sẽ chia ra làm 10 cái bánh. Mình để lên mình cân cho nó đều. Giờ thì mình sẽ mình xe tròn cái bánh lại, mình ấn xuống gì nè, các bác gấp lại, mình gấp vô trong gì nè. Mình xe tròn cái bánh lại trước gì đi rồi mình mới tạo hình. Mình xe tròn bánh xong rồi thì mình sẽ lấy cái khăn mình đậy lại để cho cái bột của mình nó không có bị khô á. Mình sẽ tạo hình bánh luôn. Cái miếng bột nào mình làm trước thì mình sẽ tạo hình trước. Cái bột gì nè cô bác anh chị mình cán cho nó dài ra. Nhiều cách tạo hình cái bánh này lắm, nó rất là dễ luôn á. Tí nữa thì mình làm thêm mấy cái bánh bao tròn luôn. Xong rồi thì mình sẽ cho nhân vô. Mình làm cái bánh này nhỏ thì cái nhân nó nhỏ à. Mình sẽ cho một cái trứng cút nữa. Cô bác anh chị mình quấn từ trên, mình cuốn lại gì nè, cuốn xuống, mình cuốn cho cái nhân nó nằm ở chính giữa nha. Mình cuốn một quận, cuốn phần nữa gì, mình bóp hai cái mí hai bên lại cho cái nhân nó kín lại á. Mình bóp hai bên lại gì, chính giữa gì thì cô bác anh chị mình lấy cái dao á mình cắt ra làm đôi. Tiếp tục thì mình quấn xuống nha. Mình quấn xong rồi thì cô bác anh chị mình bẻ ngược lại, mình túm lại cho nó kín cái nhân á. Xong rồi thì mình chỉnh lại, mình chỉnh cho cái viền bánh này nè. Mình ấn sát hai bên lại như vậy, nhìn giống cái thỏi vàng này nè, rất là dễ luôn. Xong rồi mình lấy miếng giấy nến á, mình để cái bánh lên, mình cho lên cái mâm, cho lên trên mâm á thì cô bác lấy cái khăn hay là màng bọc thực phẩm mình đậy lại để cho cái bột của mình nó không có bị khô nha. Mình làm thêm một cái kiểu bánh này nữa để cho cô bác anh chị mình thích cái kiểu nào á thì nữa mình làm theo kiểu đó. Kiểu này cũng rất là dễ luôn nè. Kiểu này thì mình làm giống như mình cuốn chả giò vậy đó. Xếp cái mí này lại. Nhân của mình nó chỉ có bao nhiêu đây khúc này thôi, mình lấy hai cái tay á, mình đè hai cái bên cái mép bánh lại, đè sát lên mà cái nhân nó nằm chính giữa nè. Sau đó thì mình túm hai bên lại, túm hai bên lại gì,
hai cái mí bánh bên này á thì cô bác anh chị mình đè lại cho nó giáp mí bánh. Sửa hai bên lại giống như cái thỏi vàng vậy nè, vậy là giống cái thỏi vàng luôn rồi nè. Mà cái bánh cái này á, khi mình cuốn gì á, thì cái nhân của mình nó không có sợ bị xì ra. Mình lót trên giấy nến, mình để ra ngoài cái dây mâm luôn. Giờ thì mình sẽ làm thêm một cái bánh bao tròn nữa nha. Bánh bao tròn này á, thì dễ làm. Cô bác anh chị mình cán cho nó tròn ra. Mình cán ở cái phía bên ngoài á, mình cán cho nó mỏng. Còn ở chính giữa thì mình để cho nó dày tí xíu. Mình sẽ lấy miếng nhân mình để vô. Cái bánh tròn này á, thì cái nhân mình để được nhiều một chút. Để trứng cút lên. Giờ cô bác anh chị mình cứ túm lại thôi. Mình lấy cái tay gì nè, một ngón tay cái vậy mình đẩy lại, mình túm lại. Mình đẩy cái ngón tay cái của mình sâu xuống á, thì cái cánh của mình nó được sâu, cái viền nó được sâu á. Vậy mình đã được cái bánh bao tròn rồi nè. Tiếp tục thì mình làm cho hết cái phần bánh này luôn nha. Đây là phần bánh bao mình đã tạo hình xong. Làm hai cái bánh bao tròn. Thêm một kiểu bánh bao này. Kiểu bánh bao này á, thì mình không có thích. Mình chỉ thích cái kiểu này nè. Nhìn thấy nó tròn trịa hơn. Mình tạo hình xong rồi thì mình lấy cái khăn mình đậy kín lại. Mình ủ cái bánh này cho nó nở lên gấp đôi nha. Thời tiết lạnh thì mình ủ lâu tí xíu. Thường khi thì thời tiết mà nó hơi ấm ấm thì mình ủ khoảng 1 tiếng á. Thời tiết lạnh thì mình ủ hơn tiếng. Cô bác anh chị mình coi nó nở lên gấp đôi là được. Bánh của mình đã ủ được 60 phút rồi. Và cái bánh nó nở lên gấp đôi luôn nè. Mình lấy thêm một cái màng bọc thực phẩm nữa mình đậy lên á. Mình xào vô trong cái vỏ bánh gì. Nó có cái độ đàn hồi chậm gì là mình đem đi hấp được rồi nha. Ở bên này mình đã nấu một nồi nước sôi rồi. Nước nó sôi nhẹ vậy thì cô bác anh chị cho bánh vô hấp nha. Mình để hơi xa ra tí xíu, một tí nó bánh nó còn nở lên á. Và mình lót cái khăn xuống với cái nắp gì nè. Để một tí xíu nó mồ hôi nó không có động xuống với cái bánh á. Mình đậy nắp lại mình hấp 20 phút nha. Mình mở lửa trung bình thôi. Cô bác đừng mở lửa lớn quá. Bánh mình đã hấp được 20 phút rồi. Bây giờ thì mình tắt bếp. Cô bác anh chị mình đừng có lấy ra liền. Để cái bánh nó trong nồi như vậy thêm 2 phút nữa thì mình hãy dỡ nắp ra nha. Dỡ nắp liền ra thì cái bánh của mình nó dễ bị xẹp xuống. Hoặc là nó nhăn cái mặt bánh á. Sau 2 phút rồi bây giờ thì mình sẽ dỡ nắp ra. Cái hơi còn nóng quá chừng nè. Trời ơi, nó nở lên bự luôn rồi nè. Quá chừng nở luôn. Mình sẽ lấy bánh ra nha.
Wow, cái bánh này nó nở lên coi nè. Mình lấy bánh này ra rồi thì mình tiếp tục mình hấp cho hết cái phần còn lại nha. Nó rất là xốp luôn á. Ngon quá chừng luôn á. Phần còn lại thì mình cũng tiếp tục mình hấp. Cái vỏ bánh nó rất là xốp luôn rồi nè. Nó hơi bị chói, nó bị chói đèn. Nóng hổi luôn. Trứng cút. Cái này ăn được 2 cái. Ăn bánh này khỏi ăn cơm. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.